Sáng nay thì tụi mình check out khách sạn sớm để dạo một vòng Asakusa trước khi lên tàu để đến với cố đô của Nhật Bản là Kyoto. It's crispy inside. Oh, Oh, it's hot. so hot. Wow, look at the smoke. It's not as bready as the one I had before. It's crispy. I like it. Very good. Very vanilla. Cream. どうも、おもちゃ屋ジャパンゾンです。おもちゃもゲームも買い取り受付中。懐かしのレトロ商品やサンプル展示も見てってくださいね。Eki là nhà ga, bento là cơm hộp. Mình đang mua Ekiben để ăn trên Shinkansen. Vâng, tụi mình sẽ đi tàu cao tốc Shinkansen để đến với Kyoto. Tàu chạy đúng vào 11 giờ 40 phút sáng. Welcome to the Shinkansen. This is the Nozomi Super Express, bound for Shin Osaka. We're watching Culinary War. Tụi mình sẽ có 2 tiếng 30 phút trên tàu. Mình sẽ ăn Ekiben, ngắm cảnh, tiếp tục đang lên, nhìn thấy biển, thấy nắng, thấy mây mù rồi cũng thấy núi tuyết, những nhà máy, khu rừng rồi đến những căn nhà thấp hơn, truyền thống hơn. Nói chung là đẹp lắm mọi người ơi. 京都駅お出口は右側です。切符、携帯電話、カバンなどお忘れ物はございませんでしょうか。今一度棚の上、座席周り、網ポケットをご確認ください。Điều đầu tiên là tụi mình sẽ về khách sạn trước để đồ. Khách sạn tụi mình ở lần này là theo kiểu truyền thống tatami. Bây giờ mình sẽ làm cái room tour nhỏ nha. Bước vào ở bên tay phải, đây sẽ là bồn rửa tay, chỗ đánh răng, rửa mặt các kiểu. Tiếp ở bên phải mình sẽ có là phòng tắm, rồi sẽ có bồn tắm. Còn toilet thì sẽ có phòng riêng ở bên tay trái như thế này. Bước lên gian phòng chính thì chúng ta sẽ có tủ đồ ở bên trái. Đây là Andy đã xếp vali lên rồi nè. Trước mặt sẽ là chỗ để tụi mình ngồi uống trà, có cửa sổ để nhìn ra bên ngoài. Đây là closet, nếu mà các bạn ở đây dài ngày thì các bạn có thể treo đồ lên đây. Your passport and look. Oh, that's the yukata. Want to check here? Ooh, it's a balcony. Ah, it's a balcony. A mirror. Uống miếng trà cái rồi tụi mình sẽ đi ra ngoài khám phá Kyoto nha. Tụi mình sẽ đi bus đến chùa Kiyomizu-dera. Đường đi lên trên chùa sẽ là khu phố cổ Ninenkaza và Senenkaza. Có rất nhiều cửa tiệm ở trên khu phố này nhưng mà sắp hoàng hôn rồi nên là tụi mình sẽ tranh thủ đi lên chùa trước. Đây là ngôi chùa cổ kính nổi tiếng nhất Kyoto, nằm trên đồi Otowa với di sản thế giới UNESCO. Đẹp lắm mọi người ơi, mọi người sẽ nhìn được toàn cảnh của Kyoto luôn.
Ngắm xong hoàng hôn rồi thì tụi mình đi uống matcha. Đây là cái tiệm mà mình mong đợi nhất suốt chuyến đi Nhật lần này. Can I do one extra rich uchi matcha latte ice, please? Thank you. And we have. Cucumber stick. Can I try? Uh-huh. Have it. Salty, Salty. but not bad. Supposed to be for summer Oh. because it has Cold. salt in it and it's cold. So it makes you, like, gives you energy in summer, but not for winter. At least we get to try. Ta nói trời ơi, nó đông nhất trong các tiệm mình từng đi luôn. Mình đợi 1 tiếng đồng hồ hơn luôn mọi người. Và đây là đến lượt họ gọi số của mình để đến xem khuấy matcha. Number 456. Number 457. Mix, mix, mix. Is it worth the wait? So good. So good. Wow, it's so creamy. Wow, they whisk it so well. How can tea taste like that? Mọi người có tin không? Đây là cái ly matcha ngon nhất cuộc đời mình từng uống. Nó đậm mà nó creamy, nhưng mà không phải kiểu béo ngậy nha, mà là nó nghiêng về vị thanh mát nhiều hơn. Nó có hậu vị ngọt, nói chung là 10 trên 10. Mình thề luôn là dù có hàng dài cỡ nào mọi người cũng phải vào mua cho mình. Không cần add syrup hay là sweetener gì hết, cứ là latte đơn giản thôi mà nó ngon kinh khủng khiếp. I won't be able to sleep. Furikake. They say it's not that spicy though. Wow. Bye. Let's buy. You're crazy. Sau đó thì tụi mình lượn xung quanh cái khu phố cổ này, mua một vài đồ ăn vặt, rồi mua matcha powder. Có nhiều đồ local để mọi người mua làm lưu niệm lắm. Nhưng lưu ý là ngoài những tiệm bán đồ ăn thì tất cả mọi tiệm khác sẽ đóng cửa vào khoảng 6 giờ chiều. Nên là mọi người phải tranh thủ nhanh nha. What do you worth? 12 dollar? One's worth purple, one's worth. The same. It's just different wrapping. À, cái chỗ hàng dài mà mọi người đứng xếp hàng này là cái viral mochi pounding mà mọi người thường thấy ở trên TikTok nè. Cái mà ai già da đó mọi người. Nói chung là mình đi ngang qua thôi chứ mình không có xếp hàng nổi nữa. Tụi mình tiếp tục lên đường để đến với đền Fushimi Inari Taisha. Đây là ngôi đền Shinto quan trọng nhất trong số các ngôi đền Inari ở Nhật, nổi tiếng với hàng nghìn cổng torii màu đỏ cam chạy qua rừng trên núi Inari. Mọi người có thể đi tiếp tục mãi đến đỉnh núi luôn, nhưng mà vì tụi mình ở đây có một đêm thôi nên là tụi mình chỉ ghé sang tham quan sơ sơ, đi lên cỡ chừng 1/3 quãng đường thôi rồi tụi mình đi xuống lại. Cho bữa tối hôm nay thì tụi mình sẽ ăn tại Gion Duck Rice, là cơm thịt vịt áp chảo hay còn gọi là Duck Hishimabushi. This is chocolate. This is caviar. Uni, ikura, and it's breast meat.
Điểm nhấn ở đây là các đồ dùng để ăn nó như kiểu là phòng lab á mọi người. Ví dụ như là họ cho mình cái ấm đựng nước dùng dashi, rồi các bạn sẽ tự chế vào cái đồ lọc có hình phễu, có đựng bonito flakes để nó có vị đậm hơn. Rồi các bạn có thể chan vào cơm, hoặc là họ còn cho 3 loại gia vị được đặt trong ống nghiệm như thế này. Rồi các bạn có thể tùy ý cho vào cơm hay là cho vào thịt để ăn chung. Nói chung là thịt ngon, mềm, có nhiều loại gia vị khác nhau để mình kết hợp ăn chung, rất là thú vị. Sau đó thì tụi mình có đi đến một quán bar tên là Hachimonchiya. Đây là mong ước duy nhất của mình khi đến với Kyoto. Đây là một quán bar được mở bởi một street photographer Kai Fuyayoshi. Bác năm nay đã 77 tuổi và các tác phẩm của bác đã chụp từ trước đến giờ được trang trí khắp nơi ở trong quán. Bạn có thể tới để chiêm ngưỡng các tác phẩm, trò chuyện cùng bác hoặc là uống rượu ở đây. Khi mà mới bước vào thì mình nói thật là cái mùi thuốc lá hơi nồng nặc và hơi có quá nhiều người so với mình tưởng tượng cho một cái quán bar nhỏ như thế này. Mình không nói nhiều người là không tốt, nhưng mà họ có đến chiêm ngưỡng các tác phẩm của bác hay không, hay là họ chỉ tò mò thôi thì mình không chắc. Khi mà mọi người đi bớt thì mình cùng với Andy có thời gian xem hình, uống rượu, xem sách của bác thì cảm giác tốt hơn rất là nhiều. Bác còn chủ động bắt chuyện với tụi mình nên mình cảm thấy rất là vui. Mình có mua của bác 2 tấm hình và bác cũng đã ký tên cho tụi mình nữa. Nói thật thì cái sự loãng nó đã xảy ra khi mà quán bar của bác đã viral trên mạng. Nhưng mà biết làm sao được, đây là điều không thể tránh khỏi. Cũng đã gần nửa năm trôi qua, mình không biết là bây giờ đã ổn hơn chưa. Nhưng mình chúc bác có nhiều sức khỏe, mong là quán bar của bác vẫn được mở và những người mà yêu nhiếp ảnh sẽ đến thăm bác và uống rượu cùng với bác. Wow, so strong, so good. Maybe one more plum. Chào buổi sáng mọi người, tụi mình đã thức dậy và nhảy lên tàu để đến với Arashiyama rồi đây. Đến hôm nay thì mình nhận ra rằng Kyoto có một màu sắc cổ kính hơn rất nhiều so với thành phố khác. Kể cả chuyến tàu mình đang đi thì nó cũng gọi là cổ rồi các ngôi nhà nhìn từ trên tàu ra nhìn nó cũng nhỏ hơn và cổ kính hơn rất là nhiều. Xuống khỏi tàu thì tụi mình đi khoảng 20 phút để đến cây cầu tên là Togetsucho, hay còn được gọi là cầu trăng băng qua. Đây là cây cầu gỗ biểu tượng bắc qua sông Katsura, là nơi tuyệt vời để ngắm cảnh núi Arashiyama. Khung cảnh ở đây rất là rộng lớn, kiểu không có một cái tòa nhà nào che chắn, cứ sông rồi nước rồi núi, một chữ thôi, rất là hữu tình mọi người. Hôm nay tụi mình sẽ làm một điều mà từ bữa đến giờ tụi mình ở Nhật tụi mình chưa làm, đó chính là mặc kimono. Thú thật khi đi vào cái tiệm kimono thì mình hơi bị ngợp, kiểu như là cái tiệm dành cho nữ và cái tiệm dành cho nam nó nằm ở 2 chỗ khác nhau trên một con đường.
mà cái tiệm dành cho nữ thì có nhiều khách hơn, nhưng mà họ lại không hướng dẫn cho mình đi qua tiệm nam trước để cho Andy lựa đồ. Xong rồi tụi mình phải ở bên tiệm của nữ đợi khoảng 1 tiếng đồng hồ hơn, xong tụi mình lựa đồ cho mình, thì xong mới té ra là biết phải đi qua lựa cho Andy nữa. Nói chung là nhân viên không có hướng dẫn tốt cho tụi mình, nhưng mà mình nghĩ là chắc là do hôm đó xui, sau đó tụi mình không được có trải nghiệm tốt thôi. Nhưng mà nếu mà các bạn đi thì các bạn có thể trải nghiệm thử. Nói chung là tụi mình xà quần ở trong đây hơn 2 tiếng đồng hồ, gần 3 tiếng mới xong. Tụi mình lựa xong bộ kimono thì được hướng dẫn đi lên lầu, sẽ có mấy chị hướng dẫn mình nên mặc gì, cởi gì ở bên trong ra, rồi họ còn có dịch vụ làm tóc với cả make up. Nhưng mà mình đã make up sẵn rồi, tóc thì mình chỉ làm kiểu búi đơn giản và gắn hoa ít ít lên thôi. Nhưng mọi người lưu ý là họ sẽ có tính thêm phí riêng nha. Pretty. Wow, it's really pretty. Hai bộ của tụi mình nhìn chung chung thì cũng ok, cũng gọi là tím tím hồng hồng, đơn giản, vui vẻ, tươi tắn thôi. Đoàn tụ xong thì tụi mình phải đi kiếm đồ ăn, vì cái sự kimono này nó lâu hơn so với tụi mình dự tính, nên là lúc xong xuôi tụi mình kiểu hơi bị mệt tinh thần á mọi người. Mà cũng trưa luôn rồi nên là tụi mình sẽ tấp đại vào một quán ở khu vực Arashiyama này thì mọi người thường ăn bò wagyu. Andy order một cái udon bò wagyu, mình thì order một cái cơm hộp bò wagyu. Ăn cũng ok lắm mọi người, mềm và ngon. Oh, it's like a dry udon. Do they have any sauce in there? Oh, there's sauce at them. It's hot, dry udon. It's not like super soft, melt in your mouth. Pretty good, right? Kyoto pork shumai. That's right. Ăn xong thì tâm trạng đỡ hơn nhiều nên tụi mình bắt đầu hoạt động của ngày hôm nay. Tụi mình đi đến chùa Tenryuji, là một ngôi chùa thiền tông, và còn có một khu vườn tên là Sogenji Teien được thiết kế hòa quyện với núi non xung quanh, rất là thơ mộng và rất là đẹp luôn mọi người. Có một nơi nổi tiếng nữa ở xung quanh đây, đó chính là rừng tre Arashiyama. Đông người mọi người ơi, nhưng mà rất là đáng để đi một lần. Có rất là nhiều tre xung quanh, kiểu như là mọi người nhìn qua bên trái hay là bên phải, kiểu mọi người không thấy được cái điểm dừng của tre luôn á, như nó quá nhiều, kiểu nó hun hút luôn á. Mình nghĩ là nếu mà đi một mình ở trong này thì khá là sợ, nhưng mà mọi người thấy rồi đó, quá trời người xung quanh luôn. Ở khu vực này còn có một công viên khỉ Watayama. Từ cầu Togetsuko tụi mình đã leo bộ khoảng 30 phút để lên đến công viên. Ta nói mặc cái bộ kimono này leo lên trển muốn ná thở luôn mọi người. Với lại mình có một kỷ niệm không mấy vui vẻ với khỉ khi mà mình còn nhỏ, nên là mình khá là sợ và không muốn đi cho lắm. Nhưng mà Andy thuyết phục mình, dù gì cũng đã lên tới đây rồi nên là thôi mình vẫn đi. Nhưng mà mình thấy mấy em khỉ ở đây khá là hiền nên là mình cũng ổn. Từ công viên mọi người cũng có thể nhìn ra toàn cảnh Kyoto khá là đẹp.
Xong rồi tụi mình đi trả kimono và về lại với Kyoto. Trước khi lên đường đến với Osaka thì tụi mình có dành chút thời gian dạo xung quanh Kyoto để shopping này nọ. Tụi mình có tấp vào một tiệm trà tên là 70 Plus. Và đây là lần đầu tiên mà mình thấy họ đánh matcha ở trong một cái nồi rất là đặc biệt, đúng không mọi người? Nhưng mà matcha ở đây ngon nha. Chỉ có một điều là ở đây họ chỉ dùng sữa hạt thôi, họ chỉ dùng oat milk thôi. Nhưng mà mình nhớ là họ có 4-5 loại matcha blends khác nhau. Thì tụi mình chọn thử 2 loại thì uống rất là ngon luôn. Mọi người nên thử. Và đó cũng là kết thúc 30 tiếng của mình ở Kyoto. Tập sau có lẽ là video cuối cùng cho chuyến hành trình dài 12 ngày ở Nhật Bản của bọn mình. Và tụi mình làm rất là nhiều điều đặc biệt. Hẹn mọi người ở tập tiếp theo nha.